Và tiếp nối chương trình vào ngày hôm nay, xin mời phục sự trở lại tiếng hát của ngôi sao sân khấu, nam nghệ sĩ Trung Tử Long. Xin mời anh. Và ôn à, ôn à, sa lạnh, bon tê, bon à, thôi nói tiếng Việt mẹ, nói tiếng nước ngoài khó nghe quá. Dạ bây giờ thì Trung Tử Long nói trước nghe, hát tới đâu là phải bia tới đó, xe chạy phải đổ xăng. Đó, ở dưới chuẩn bị xăng nghe, tôi xuống tới là phải. Bây giờ Trung Tử Long sẽ gửi đến tất cả cô chú, anh chị và các bạn một bài hát rất là quen thuộc của ông nhạc của Trung Tử Long, đấy là Nam Danh Ca Bên Cạnh, đã hát một thời rồi. Đây là một bài hát được mang tên Cánh Chim Trên Biển. Xin mời các bạn cùng lắng nghe, các chú lắng nghe, vỗ tay lớn lớn lên cái coi, vỗ tay chuẩn bị bia cái coi. Chim chiều có chim chiều lượn bay, biển lam xanh tiếng sóng xô mang thuyền. Dường quá ta gần vui cùng đảo xa, trời nước mênh mông hải âu giao lượng, hương lửa tình ai ơi ta giữ gìn. Biển biển ấy, mặt biển lam xanh như màu áo cô xã viên, trong đoàn quân ra khơi tung lưới, nhớ màu đồng nội, nhớ sắc áo cô xã viên, ánh mắt mênh mông bông quá nhiều. Sao cầm đấy bài hát ra đời, mọi ái lý là mỗi bài ca trên sông biển, hát cho những cuộc đời biển phúc bình yên. Hoàng hôn về mở cửa đón trăng lên, gương mặt chỉ hằng là phải lòng hẳn lại quân đông đêm dân. Tình yêu đang thề của những anh trai, mãi biết đêm ngày như cánh chim trên biển. Thở con tàu tung bọt sông đại dương, nghe tiếng hát và hạng tim cái bình minh về tên quang đào. Đời chữ yên khi còn loài quỷ dữ, thì chàng sợn tinh tinh đuổi con quay quỷ thủy, tinh kiếp tạm giặc quyền anh mãi quân quyết làm cho sông biên khắp quê hương qua hàm tiên đằng. Ôi hải lý là mỗi bài ca trên sông biển, cầm dân lũ ba quyền đè nắng đảo Hoàng Sa, anh hải quân khắc cốt ghi tâm, quyền làm tình đời mát biển, xin thề cùng quê hương. Vỗ tay gì không lơ ly bê ở tay vậy.